Môi trường ô nhiễm thực phẩm chứa hóa chất độc hại rượu bia là nguyên nhân làm gan hư tổn. Gluten for giúp giảm các triệu chứng của gan hư tổn, hỗ trợ điều trị và giảm nguy cơ viêm gan B, viêm gan C, xơ gan, ung thư gan.